Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh chưng nha. Bánh chưng nhân đậu xanh và thịt ba rọi. Với cái cách gói này rất là dễ luôn, mình không cần dùng khuôn nè, mà bánh cho ra mềm dẻo ngon. Chỉ cần 1 tiếng rưỡi thôi. Các bạn có thể hấp hoặc là nấu cũng được nữa. Bánh rất là ngon luôn ha, giống như là mình nấu vài tiếng với cái kiểu truyền thống vậy đó. Dễ, nhanh, lẹ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Ở đây thì mình chuẩn bị 200g đậu xanh. Mình vo rửa cho sạch, xong rồi cái mình ngâm nước khoảng vài tiếng, hoặc là mình ngâm qua 1 đêm cũng được nữa, cho đậu nó mềm. Cho hết vô trong nồi, mình sẽ nấu. Đậu này thì mình ngâm vài tiếng thì mình cho vào 800ml nước để nấu. Các bạn nấu cho đậu sôi lên rồi cái mình hạ lửa nhỏ cho nó cạn nước. Phần đậu nó cạn nước bớt rồi nè. Bây giờ các bạn để lửa thiệt nhỏ rồi cái mình đậy nắp lại nha, cho đậu nó chín mềm. Rồi để đây. Tiếp theo thì mình dùng thịt, mình có ở đây thịt ba rọi ha. Thịt ba rọi thì mình làm cái bánh này nó mới ngon, có lớp mỡ, lớp nạc á. Các bạn có thể lạng cái phần da bỏ đi. Ở đây thì mình để nguyên luôn, tại vì da cũng mềm. Mình sẽ cắt ra làm 2 hoặc là làm 3, tùy theo cái miếng thịt lớn hay là nhỏ. Cắt xong thì mình để qua mình ướp luôn. Mình sẽ cho vào trong này khoảng muỗng canh, hành và tỏi băm. Thêm vào đây muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê đường, chút xíu tiêu xay. Rồi các bạn trộn đều lên. Mình chỉ cần ướp gia vị đơn giản thôi, cho phần thịt này nó thơm. Thì thịt đó các bạn sẽ cất vào trong hộp nha. Mình sẽ ướp vào trong tủ lạnh ngăn mát cho nó đừng có bị hôi. Quay qua đây thì phần nếp này mình đã ngâm được. Mình chuẩn bị 1 kg nếp, vo rửa sạch xong rồi cái mình ngâm nước qua 1 đêm nha. Tại vì cái bánh cấp tốc thì các bạn phải ngâm nước nhiều, nó mới có thời gian nó nở á. Mình dùng ở đây 300ml nước cốt dừa, 100ml nước lá dứa xay ra, các bạn có thể thêm vài giọt màu cho nó đẹp. Đường để chút mình nêm. Muỗng canh muối cho phần nếp. Phần nếp đã vo sạch rồi cái để cho nó thiệt là ráo nước. Mình cho vào trong đây 300ml nước cốt dừa. Nếu các bạn không thích nước cốt dừa thì mình dùng hoàn toàn bằng nước lá dứa là 400ml cũng được. Mình thêm muối vô. Nấu cho nước cốt nó sôi lên. Ở đây thì mình thích có vị béo cho nên là mình dùng 2 loại luôn. Thêm nếp vô. Rồi cho nếp vô nha. Nước cốt dừa vừa sôi thì mình cho nếp vô được rồi. Các bạn sẽ xào với lửa trung bình, cho nước cốt dừa và nước lá dứa nó rút hết vô trong nếp. Thì hạt nếp của mình nó sẽ mềm và nó nhanh chín. Cái bước này thì mình nấu nó nhanh lắm. Xào chút xíu bây giờ các bạn thấy bắt đầu nó hơi khô lại rồi nè. Phần nước cốt dừa đã rút hết rồi, phần nếp của mình nó cũng dẻo hơn. Mình sẽ thêm đường vô, muỗng canh đường thôi, cho nó có cái vị hơi đậm đà hơn. Còn nếu các bạn không thích đường thì mình bỏ qua luôn nha. Vậy là được rồi đó. Mình xào cho đường nó quyện đều nữa là được rồi. Rồi tắt bếp để một bên. Tiếp theo thì mình lấy thịt ở trong tủ lạnh ra. Bây giờ các bạn sẽ chiên sơ áp chảo, mình không có cần cho dầu. Chảo nóng thì mình cho thịt vô. Mình chiên cho hai mặt nó vàng thơm lên là được Làm vậy thì cái miếng thịt nó thơm lắm. Một chút mình gói bánh nó ngon. Trở cái mặt thịt nữa, nó sẽ dậy cái mùi thơm lên từ hành tím và tỏi Cho hai mặt thịt đó nó vàng lên là được. Vậy là được rồi nè. Lúc này thì mình thấy đó nó thơm lắm rồi. Trở đều một cái nữa rồi mình tắt bếp nha. Lấy thịt ra ngoài. Đậu xanh thì mình hong lửa một chút nó khô lại rồi. Muỗng cà phê muối, chút xíu tiêu xay. Trộn đều lên nữa là được Đậu thì các bạn nhớ mình nấu cho nó hơi khô một chút đừng có nhão quá. Mình dùng lá chuối ở đây là 3 miếng. 2 miếng lá ở bên ngoài và 1 miếng lá ở bên trong. Thì 3 miếng này là khoảng 1,5 gang tay là nó vừa. Mình lót ở bên trong. Gói cái kiểu này nó nhanh lắm, không có cần dùng khuôn luôn, mà ra cái bánh vẫn vuông mà nhìn cũng đẹp mắt nữa.
Cái miếng lá này mình sẽ để cái bề màu xanh lên trên ha, và đổi ngược so với cái miếng lá kia. Mút nếp thì mình cho lên trên cái mặt lá chuối. Mình sẽ dàn cho nó vừa vừa thôi, đừng có mỏng quá. Múc cái đậu xanh mình cho vào giữa để cái phần nhân nó đều hơn. Khi cắt bánh ra, cái bánh của mình nó đều nhân và đều nếp, nó sẽ bao phủ nếp ở bên ngoài thì cái phần nhân bánh nó sẽ đẹp hơn. Rồi mình sẽ gắp miếng thịt cho vào giữa. Thịt lớn thì mình cho 1 miếng, còn nếu mà thịt nhỏ thì các bạn xóc 2 miếng. Cuối cùng là cho cái lớp đậu xanh lấp đầy cái miếng thịt. Xong rồi các bạn sẽ múc thêm nếp, mình để cho nó vung lên trên nha, cho nó gom, cho nó gọn gọn lại. Cái nếp mà các bạn xào trước thì nó định hình tốt lắm, nó không có bị rời rạc. Mình cứ ép cái miếng lá vô nè, rồi xong rồi cái mình túm xéo qua, chéo 2 cái đầu lá vậy nè, để cho cái bánh nó vuông. Các bạn cố định ở phần giữa trước đi, cho cái bánh nó đẹp nha. Rồi cái mình lật cái bề này xuống, mình gói cái bề ở trên trước, xong rồi cái hãy quay lại, úp nó vô, túm 2 cái mép vô cho nó sát vô. Các bạn gấp thành 4 cái đường vậy nè, để cái bánh nó vuông. Cuối cùng là các bạn chốt cái mối cho nó sát vô nha. Mình làm 2 đầu tương tự như vậy thì xong rồi cái cục cộng thun lại cho nó cố định, sửa nó lại cho nó ra cái dạng hình vuông. Vậy là xong. Bây giờ chuẩn bị dây để buộc cái bánh này. Có thể dùng dây lạc, ở đây thì mình dùng dây ni lông. Dây ni lông hoặc là dây lạc cũng được nữa. Các bạn buộc chéo nó lại nha. Buộc thì cũng phải hơi siết tay một chút để cho cái bánh của mình nó dẻ hơn, khi mà cắt bánh ra nó ngon. Cái bánh này thì mình buộc 4 đường thôi, còn nếu mà bánh lớn hơn chút thì buộc 6 đường. Cuối cùng là xoay xung quanh vậy nè, và buộc cho nó siết tay vô là xong cái bánh này. Đơn giản ha, mà nhìn cái bánh vẫn đẹp mắt, giống như là mình gói khuôn vậy đó. Và các bạn gói tương tự. Mình ra được 4 cái bánh, 3 cái thì nó bằng nhau, còn cái nó hơi lớn một chút xíu. Đây 3 cái này thì mình gói 4 cọng dây. Nước phải sôi thì mình hãy thả bánh vô luộc, và nấu nước hơi nhiều nha, đè xuống để cho nó đừng có nổi bánh lên. Các bạn sẽ đậy nắp và mình nấu ở lửa trung bình, nấu trong vòng 1,5 tiếng đồng hồ. Sau 1,5 tiếng thì mình tắt bếp, rồi cái mình giữ ấm thêm vài tiếng nữa để cho cái bánh của mình nó nở ngon nha. Ít nhất cũng phải 2 cho đến 4 tiếng ở trong cái nồi. Các bạn đừng có sợ nó nông nước, nó không bị nông nước đâu. Bây giờ vẫn còn ấm ấm nè, vớt ra. Rồi cái xả lại với nước liền nha, để cho cái nước luộc nó sạch. Thì cái bánh mình để được lâu, nó không có bị hôi. Xả xong rồi cái mình để cho nó ráo nước, cũng phải vài tiếng nữa nó mới ngon. Đây là phần bánh nè, mình để nó nguội rồi đó, để được nguyên buổi rồi từ lúc mình vớt bánh ra. Nhìn cái bánh nó nở đều, rất là hấp dẫn luôn á. Mình làm 1 kg nếp 4 cái bánh, thì bánh này là bánh to đó. Còn nếu các bạn thích nó nhỏ hơn thì mình chia ra làm 5 bánh cũng được nữa. Nhìn ngon ha, hạt nếp nở đều nè, có màu xanh cũng đẹp nữa. Chẻ bánh ra, bọc cây dao hoặc là thoa dầu cây dao á, cho nó đừng có bị dính, thì mình cắt bánh nó láng bóng hơn. Rất là đều luôn, nhân, nếp đều nhau. Bánh chưng thì mình sẽ chẻ ra làm 8. Đây, nhìn ngon quá nè các bạn, rất là hấp dẫn luôn. Ở bên trong thì nhân thịt hòa cùng với cái màu vàng ngon từ đậu xanh nữa, có thêm tiêu nữa, thơm thơm. Bánh chưng làm nhanh gọn cấp tốc, không có cầu kỳ, cũng không có quá lâu lắc. Bánh vẫn ngon, vẫn thơm, giống y như vị truyền thống luôn. Mình gói cái kiểu giống như là bánh tét miền Tây, có thêm nước cốt dừa thì ăn nó sẽ đậm đà hơn. Và bánh này các bạn để yên vậy thì mình ăn được trong 2 đến 3 ngày. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ những video ủng hộ kênh mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.